Đây là máy cắt sợi bánh đa mì Quảng nhé. Máy này chiều dài của lô này là 55 phân. Dài gọi là dài nhất của đất luôn. Máy lắp bánh răng này, bánh răng ô tô nhé. Bánh răng máy này. Đấy. Bi này. Đấy, bi còn nguyên nắp, bi Nga mới này. Đấy. Đây, sợi răng thì khách hàng yêu cầu thì làm nào thì sẽ cắt răng như thế. Rồi